Việt Nam 13, 1720.02.2018, cập nhật 13, 1820.02.2018, rút ngắn một người nước ngoài mua vé từ TPSCM. Đi Myanmar không hiểu vì sao đã lên nhầm máy bay của hãng hàng không Việt Nam Airlines đến Singapore. Đó là chuyến bay mang số hiệu VN651 của hãng hàng không Việt Nam Airlines. Dự kiến khởi hành từ TPSCM đi Singapore lúc 9 giờ 10 phút ngày 20/2, tức mùng 5 Tết Mậu Tuất 2018. Theo nguồn tin, cũng là một hành khách trên chuyến bay này, khi máy bay đang chuẩn bị rời khỏi vị trí đậu để lăn bánh ra đường băng cất cánh thì các tiếp viên được thông báo có một hành khách đi nhầm chuyến bay. Khoảng 9 giờ 5 phút khi mọi hành khách đã ngồi yên vị trí, cửa chuẩn bị đóng thì một hành khách người nước ngoài mang theo một vali xách tay, một ba lô lục tục từ phía dưới khoang phổ thông đi lên. Sau đó tiếp viên thông báo cho toàn bộ hành khách chuyến bay chậm hơn dự kiến vì phải tìm và đưa toàn bộ hành lý của khách đi nhầm ra khỏi máy bay. Nữ hành khách tên Kiêu Thông tin lại cho biết, theo lời kể của nữ hành khách này, gần như toàn bộ tiếp viên của chuyến bay được huy động để kiểm tra lại lần cuối nhằm chắc chắn rằng không còn hành lý nào của vị khách này sót lại trên máy bay. Vị khách nước ngoài đi nhầm chuyến bay đang cung cấp thông tin để tiếp viên trưởng lập biên bản sự việc. Trước khi rời khỏi máy bay, các hành khách trong khu vực hạng phổ thông ngồi gần chỗ vị khách nước ngoài này cũng được huy động để xác định lại hành lý của họ. Trong khi đó, tiếp viên trưởng thông báo với cơ trưởng sự cố, đồng thời làm biên bản sự việc. Sau khi chắc chắn không còn hành lý của khách này trên máy bay, cửa máy bay được mở ra, vị khách này được nhân viên đại diện của hãng đưa trở lại vào nhà ga. Tiếp viên trưởng thông báo hành khách trên máy bay không được sử dụng phòng vệ sinh và các tiếp viên đếm lại tổng số hành khách trên chuyến bay. Đến 9 giờ 30 phút, máy bay bắt đầu rời vị trí đậu để xếp thứ tự lăn bánh ra đường băng cất cánh. Đến 10 giờ chuyến bay vẫn chưa rời khỏi đường băng. Theo kế hoạch, chuyến bay mang số hiệu VN943 từ TPSCM sang danh on của hãng hàng không Việt Nam Airlines có giờ bay dự kiến là 9 giờ 25 phút sáng, trong khi chuyến bay VN651 sang Singapore có giờ khởi hành là 9 giờ 10 phút. Cũng theo kế hoạch ban đầu, hành khách của chuyến bay VN651 sang Singapore làm thủ tục lên máy bay ở cửa số 17 trong nhà ga T2 sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, nhưng sau đó đổi lại sang cửa số 27, khu chờ cuối cùng. Các tiếp viên được huy động để tìm kiếm và sắp xếp lại hành lý, đảm bảo không còn hành lý nào của ông khách này còn lại trên máy bay. Mỗi hành khách ngồi trong khu vực chờ muốn lên máy bay đều phải được các nhân viên làm thủ tục mặt đất kiểm tra thẻ lên máy bay một lần cuối bằng thiết bị quét mã vạch. Thậm chí, trong phần thủ tục còn phải kiểm tra lại thông tin hành khách bằng cách so sánh thông tin được in trên thẻ lên máy bay và thông tin trên hộ chiếu. Tuy nhiên, không hiểu vì lý do gì vị khách nước ngoài nói trên lại vẫn có thể lên nhầm máy bay. Các chuyến bay của Vietnam Airlines làm thủ tục tại sân bay Tân Sơn Nhất đều do công ty TNSSMTV dịch vụ mặt đất sân bay Việt Nam, một công ty thành viên của Vietnam Airlines, thực hiện các dịch vụ mặt đất. Nguồn tin Tuổi Trẻ Online ở sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết chuyến bay VN943 đi danh on khởi hành trễ hơn kế hoạch do máy bay về trễ. Chính vì thế vị hành khách người nước ngoài lên nhầm chuyến bay VN651 đi Singapore nói trên vẫn kịp bay đi danh on trong chuyến bay ngày hôm nay. Mỗi ngày, hãng hàng không Việt Nam Airlines chỉ có một chuyến bay chặng TPSCM đi danh on. Nguồn Tuổi Trẻ.